14.421 ca COVID-19 tại 61 tỉnh, theo dõi chặt ca nhiễm biến thể Omicron. Ngày 28 tháng 12, cả nước ghi nhận 14.421 ca COVID-19, trong đó Hà Nội tiếp tục chuỗi ngày đứng đầu ca mắc mới. Ca đầu tiên nhiễm biến thể Omicron đang được theo dõi chặt tại Bệnh viện Trung ương Quân đội 108. Tính từ 16 giờ ngày 27 tháng 12 đến 16 giờ ngày 28 tháng 12, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 14.440 ca nhiễm mới, trong đó 19 ca nhập cảnh và 14.421 ca ghi nhận trong nước, giảm 446 ca so với ngày trước đó tại 61 tỉnh, thành phố, có 9.305 ca trong cộng đồng. Trong ngày, Bộ Y tế cũng công bố ca nhiễm biến chủng Omicron đầu tiên là hành khách trên chuyến bay từ Anh về Việt Nam. Hiện 5 bệnh nhân đang được theo dõi chặt tại Bệnh viện Trung ương Quân đội 108 trong tình trạng sức khỏe ổn định, không biểu hiện triệu chứng mắc COVID-19. Với 1.920 ca mắc mới, Hà Nội tiếp tục dẫn đầu cả nước về số F0 ghi nhận trong ngày. Tiếp đến là Tây Ninh 923, Vĩnh Long 911, Khánh Hòa 790, Cần Thơ 763, Thành phố Hồ Chí Minh 671, Đồng Tháp 610, Hải Phòng 597, Trà Vinh 585, Bạc Liêu 485, Bình Định 436, Bắc Ninh 434, Lâm Đồng 365, Thừa Thiên Huế 362, Thanh Hóa 346, Bình Thuận 286, Hải Dương 260, Kiên Giang 250, Sóc Trăng 229, Hưng Yên 195, An Giang 191, Tiền Giang 188, Cà Mau 184, Quảng Ninh 182, Hà Giang 140, Quảng Ngãi 140, Đà Nẵng 135, Gia Lai 128, Đồng Nai 124, Bình Dương 109, Vĩnh Phúc 97, Hà Nam 96, Hậu Giang 95, Nam Định 85, Quảng Nam 82, Nghệ An 79, Bến Tre 72, Đà Lạt 60, Lạng Sơn 59, Thái Bình 59, Phú Thọ 57, Long An 57, Kon Tum 52, Sơn La 51, Quảng Trị 50, Hòa Bình 50, Thái Nguyên 48, Đắk Nông 47, Ninh Thuận 47, Cao Bằng 44, Bắc Giang 43, Tuyên Quang 25, Bình Phước 24, Quảng Bình 23, Lào Cai 18, Yên Bái 18, Phú Yên 15, Lai Châu 12, Hà Tĩnh 8, Bắc Kạn 5, Điện Biên 4. Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua là 15.580 ca ngày. Như vậy, kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 1.680.985 ca nhiễm, đứng thứ 31 phần 223 quốc gia và vùng lãnh thổ. Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 144 phần 223 quốc gia và vùng lãnh thổ. Bình quân cứ 1 triệu người có 17.042 ca nhiễm. Trong đợt dịch thứ 4, từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 1.675.321 ca, trong đó có 1.261.465 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này: Thành phố Hồ Chí Minh 501.288, Bình Dương 290.349, Đồng Nai 97.167, Tây Ninh 72.460, Đồng Tháp 42.426. Về tình hình điều trị, trong ngày có 4.668 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh, nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 1.264.282 trường hợp. Số bệnh nhân nặng đang điều trị là 7.103 ca, trong đó thở oxy qua mặt nạ 5.013 ca, thở oxy dòng cao HFNC 1.065 ca, thở máy không xâm lấn 204 ca, thở máy xâm lấn 802 ca, ECMO 19 ca. Về số bệnh nhân tử vong, từ 17 giờ 30 phút ngày 27 tháng 12 đến 17 giờ 30 phút ngày 28 tháng 12 ghi nhận 214 ca tử vong. Trong đó tại Thành phố Hồ Chí Minh 35, An Giang 15, Tây Ninh 15, Vĩnh Long 15, Đồng Tháp 14, Tiền Giang 14, Đồng Nai 13, Kiên Giang 12, Cần Thơ 12, Sóc Trăng 12, Hà Nội 11, Bình Dương 8, Long An 7, Bến Tre 7, Bình Phước 4, Bình Thuận 4, Hậu Giang 4, Cà Mau 4, Trà Vinh 4, Hải Phòng 1, Lạng Sơn 1, Khánh Hòa 1, Bạc Liêu 1. Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 227 ca ngày. Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay là 31.632 ca, chiếm tỷ lệ 1,9% so với tổng số ca nhiễm. Đến nay, tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam xếp thứ 27 phần 234 vùng lãnh thổ.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 131 phần 224 quốc gia, vùng lãnh thổ trên thế giới. So với châu Á, tổng số ca tử vong xếp thứ 7 phần 49, xếp thứ 4 ASEAN. Tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 26 phần 49 quốc gia, vùng lãnh thổ châu Á, xếp thứ 6 ASEAN. Về tình hình tiêm chủng, trong ngày 27 tháng 12 có 891.311 liều vaccine phòng COVID-19 được tiêm. Như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là 147.271.054 liều, trong đó tiêm mũi 1 là 77.262.656 liều, tiêm mũi 2 là 66.866.022 liều, tiêm mũi 3, tiêm bổ sung tiêm nhắc và mũi 3 của vaccine Azala là 3.142.376 liều. Bộ Y tế cho biết, hiện cơ quan này tiếp tục chủ động bám sát diễn biến tình hình dịch do chủng mới Omicron gây ra, thường xuyên trao đổi với Tổ chức Y tế Thế giới để cập nhật thông tin kịp thời, chính xác về biến chủng này, chỉ đạo các địa phương tăng cường các biện pháp phòng chống dịch, đặc biệt công tác kiểm tra, xử lý nghiêm các tổ chức cá nhân vi phạm các quy định về phòng chống dịch. Bộ đề nghị các địa phương, các đơn vị tăng cường hệ thống giám sát ca bệnh có diễn biến, đặc điểm bất thường, số mắc, diễn biến nặng hoặc nhập viện, tử vong tăng bất thường theo thời gian, khu vực địa lý, đối tượng cụ thể. Trên cơ sở đó chủ động, phối hợp với các viện vệ sinh dịch tễ Pasteur lấy mẫu giám sát, nghiên cứu phát hiện biến thể biến chủng mới, phát hiện sớm các ổ dịch, chùm ca bệnh.